Nga nói sẽ ném bom tàu chiến Anh nếu còn dám khiêu khích. Nghiên cứu mới cho rằng SARS-CoV-2 đã âm thầm lây lan khắp Trung Quốc trước khi bùng lên ở Vũ Hán. Như hứng đòn tên lửa, trích lời những người sống sót mô tả vụ sập tòa nhà 12 tầng ở Florida, 100 người mất tích. Lốc xoáy mạnh nhất lịch sử Cộng hòa Séc càn quét 7 thị trấn, hàng trăm người bị thương. Cháy võ đường Trung Quốc khiến 18 người tử vong. Nhiệt độ ở thủ đô Nga lên mức đỉnh điểm trong vòng 120 năm. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh FPNC. Liên quan đến căng thẳng giữa Anh với Nga trên Biển Đen, mới đây Thủ tướng Anh Boris Johnson chỉ trích việc Nga tuyên bố bắn cảnh cáo tàu khu trục HMS Defender là những lời nói dối trắng trợn. Ông Johnson nói thêm, đó không phải là thông tin mà tôi biết được. Theo chúng tôi hiểu, thì nhóm tác chiến tàu HMS Defender đã thực hiện hành trình ở các vùng biển quốc tế và tuân theo luật lệ. Khẩu chiến Nga-Anh vẫn chưa dừng lại. Moscow cảnh báo nếu Hải quân Anh còn điều tàu chiến tới Biển Đen ở khu vực ngoài khơi bán đảo Crimea để khiêu khích, thì đừng trách Nga thực hiện ném bom đáp trả. Trước đó, Nga đã triệu tập đại sứ Anh tại Moscow để lên tiếng chính thức về ngoại giao, chỉ trích tàu chiến Anh xâm phạm vùng biển thuộc chủ quyền của Nga. Trong khi đó, Anh và nhiều nước khác tuyên bố đó là vùng biển của Ukraine. Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết với truyền thông nước này rằng chúng ta sẽ tuân thủ theo luật lệ trước giờ, yêu cầu các bên tôn trọng luật pháp quốc tế, và nếu điều đó không hiệu quả, chúng ta có thể ném bom. Virus SARS-CoV-2 có thể đã bắt đầu lan truyền ở Trung Quốc từ tháng 10 năm 2019, tức là 2 tháng trước khi ca nhiễm đầu tiên chính thức được ghi nhận ở thành phố Vũ Hán. Đó là kết luận mới đây của một nhóm nghiên cứu từ Đại học Kent của Anh. Các chuyên gia đã sử dụng phương pháp của khoa học bảo tồn để ước tính rằng virus gây bệnh COVID-19 xuất hiện từ khoảng đầu tháng 10 đến giữa tháng 11 năm 2019. Trong khi đó, giới chức Trung Quốc báo cáo ca nhiễm COVID-19 đầu tiên vào tháng 12 năm 2019 và nó liên quan đến chợ hải sản Hoa Nam ở Vũ Hán. Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu nhấn mạnh một số trường hợp mắc bệnh ban đầu không có liên kết rõ ràng với chợ Hoa Nam. Suy ra, virus có thể đã lây lan trước khi chạm tới chợ Hoa Nam và bùng phát mạnh mẽ từ khu chợ hải sản sầm uất này. Một nghiên cứu cho thấy Trung Quốc và WHO phối hợp thực hiện vào cuối tháng 3 thừa nhận dường như virus đã lan truyền trong cộng đồng một cách lẻ tẻ trước khi bùng lên như cháy rừng ở Vũ Hán. Theo dữ liệu phân tích gen của chuyên gia Jesse Blum từ Viện Nghiên cứu Pratt Hutchinson, Mỹ, virus SARS-CoV-2 ở Vũ Hán cuối năm 2019 không phải là chủng ban đầu mà đã là một biến chủng lây lan qua nhiều nơi ở Trung Quốc. Các nhóm cứu hộ vẫn đang đào bới trong đống đổ nát của tòa nhà cao tầng đối diện bãi biển thị trấn Surfside, bang Florida, Mỹ. Họ nghe thấy tiếng xẻng nện chát chúa vào gạch đá, nhưng không nghe thấy âm thanh của sự sống vào ngày 24 tháng 6. Công tác cứu nạn đã dần trở nên tuyệt vọng hơn từ chiều hôm qua. Tòa nhà 12 tầng đổ sập xuống vào sáng sớm ngày 24 tháng 6 theo giờ địa phương, ở ngay phía bắc thành phố Miami Beach. Các gia đình khắc khoải mong ngóng người thân, trong khi nhân viên cứu hộ cố gắng len lỏi qua những khoảng không gian khác nhau, tìm kiếm người sống sót nhờ sự trợ giúp của camera và thiết bị sonar. Ở mỗi tầng lầu đổ nát, các nhân viên cứu hộ đối diện nguy hiểm khi các bức tường có thể tiếp tục đổ xuống hoặc lửa có thể bùng lên do chập điện. Giới chức cho biết 102 người sống bên trong tòa nhà, 99 người vẫn mất tích đến trưa hôm qua. Ít nhất một người đã được xác nhận tử vong, và những người sống sót mô tả tòa cao ốc đã sập xuống như hứng một đòn tên lửa rung động. Nhà chức trách lo ngại con số thương vong sẽ tiếp tục tăng cao. Thống đốc bang Florida Ron DeSantis cho biết nhân viên cứu hộ đã kết nối được với vài nạn nhân và hy vọng sẽ tìm thấy thêm nhiều người sống sót giữa những đống đổ nát của bê tông cốt thép. Vụ sập nhà đã thay đổi quang cảnh của toàn bộ thị trấn xinh đẹp Surfside, nơi sinh sống của khoảng 5.600 người và sở hữu những khách sạn cổ điển tuyệt đẹp, những chung cư có độ cao hài hòa. Thế nhưng, các hình ảnh từ trên cao cho thấy hiện giờ thị trấn đã biến thành một khung cảnh thảm hại tang thương. Còn đây là khoảnh khắc của một thiếu niên được cứu thoát khỏi một tòa nhà đổ nát ở miền nam bang Florida. Các nhân viên cứu hộ đưa cậu bé ra khỏi những bức tường sụp đổ, đặt nạn nhân lên cáng và chở đến bệnh viện. Các du khách và cư dân địa phương vẫn không hết bàng hoàng sau vụ sập tòa nhà và lo lắng cho các nạn nhân vẫn còn bị mắc kẹt. Một quan chức cứu hỏa cho biết 35 người đã được giải cứu vào hôm qua ngày 24 tháng 6. Chó nghiệp vụ và máy bay không người lái được huy động cho nhiệm vụ cứu hộ,
Trong khi đó, cảnh sát thành phố Miami đang chỉ đạo điều tra vụ việc chấn động. Một trận lốc xoáy hiếm gặp đã tấn công vào khu vực biên giới miền Nam Cộng hòa Séc vào chiều hôm qua, ngày 24 tháng 6, tàn phá nhiều thị trấn và khiến ít nhất 150 người bị thương. Cơ quan khí tượng Cộng hòa Séc cho biết, trận lốc xoáy xảy ra ở xung quanh thị trấn Hodonin, dọc theo biên giới với nước Áo, có cường độ lên tới F3 hoặc F4. Theo đó, sức gió lên tới 167 đến 322 km/h. Đây là trận lốc xoáy dữ dội nhất tấn công quốc gia Trung Âu trong lịch sử hiện đại và lần cơn lốc xoáy đầu tiên kể từ năm 2018. Nhiều ngôi nhà và thánh đường đã bị tốc máy, vỡ kính, cây cối ngã đổ, xe cộ bị phá hủy sau khi trận cuồng phong đi qua. Truyền thông địa phương ghi nhận ít nhất 7 thị trấn nhỏ bị tàn phá nghiêm trọng. Bộ Nội vụ Cộng hòa Séc đã triển khai các đơn vị khẩn cấp đến giúp đỡ công tác cứu hộ nạn nhân. Hỏa hoạn lớn ở một võ đường thuộc huyện Giá Thành, thành phố Thương Khâu, tỉnh Hà Nam, Trung Quốc đã khiến ít nhất 18 người tử vong. Cụ thể, lửa bùng phát vào khoảng 3 giờ sáng hôm qua, ngày 24 tháng 6, và sau đó đã được dập tắt. Hiện chưa rõ nguyên nhân hỏa hoạn. Giới chức cũng ghi nhận 16 người bị thương, bao gồm 4 người có tình trạng nghiêm trọng. Người chịu trách nhiệm quản lý võ đường đã được đưa về đồn cảnh sát hỗ trợ điều tra. Tên võ đường này không được tiết lộ. Theo Reuters, các vụ hỏa hoạn thường xuyên xảy ra ở Trung Quốc do việc xây dựng công trình và nỗ lực phòng cháy chữa cháy không được tuân thủ nghiêm ngặt. Trong dịp Giáng sinh năm 2000, một vụ cháy lịch sử đã xảy ra ở hộp đêm của thành phố Lạc Dương, tỉnh Hà Nam đã khiến cho 309 người tử vong. Thủ đô Moscow của Nga đang trải qua những ngày nóng kỷ lục giữa lúc số ca nhiễm COVID-19 không ngừng tăng nhanh. Giới chức cho biết nhiệt độ Moscow hôm 23 tháng 6 là 34,8 độ C, mức nhiệt của một ngày tháng 6 cao nhất trong vòng 120 năm. Một phụ nữ địa phương cho biết, nhiệt độ hiện giờ không thể chịu đựng nổi. Cô đưa các con mình đến đài phun nước để giảm bớt áp lực do cái nóng thiêu đốt. Trong khi đó, giới chức báo cáo thêm 8.600 ca nhiễm COVID-19 mới và 92 người tử vong trong ngày thứ 5. Số người qua đời đã tăng kỷ lục. Cơ quan y tế thủ đô Nga cho rằng việc biến chủng virus Delta phát hiện đầu tiên ở Ấn Độ hiện chiếm tới 90% số ca nhiễm mới của Moscow. Các bệnh viện đang quá tải nghiêm trọng. Vì vậy, giới chức y tế Nga khẳng định thời tiết nắng nóng bất thường cũng không phải là lý do để gỡ bỏ khẩu trang. Hiện giờ, rất ít người dân Moscow đeo khẩu trang bởi vì đợt sóng nhiệt bất thường. Người dân Bolivia mới đây vừa đốt lửa để kỷ niệm dịp lễ San Juan truyền thống. Thế nhưng, tập tục này không chỉ gây hại cho môi trường mà còn khiến bầu không khí trở nên ô nhiễm, tác động đến khả năng chuyển biến xấu của các bệnh nhân COVID-19. Theo giới chức và bác sĩ Bolivia cảnh báo, lễ hội San Juan diễn ra vào ngày 23 tháng 6 hàng năm. Theo truyền thống, các gia đình sẽ đốt đồ nội thất với củi dư thừa trong một năm để thể hiện ý niệm tống khứ cái cũ và đánh dấu ngày hạ chí. Tuy nhiên, năm nay do dịch bệnh COVID-19 đang rất căng thẳng, giới chức các bệnh viện ở thủ đô La Paz đã chuẩn bị thêm bình oxy cho bệnh nhân COVID-19, đồng thời cấm đốt lửa để duy trì bầu không khí trong lành hơn, tiến hành phạt hành chính $150 đối với những người vi phạm quy định. Mỗi buổi sáng, một nhóm người đàn ông và phụ nữ trong đôi ủng và găng tay cao su lại bắt tay vào nỗ lực không mệt mỏi và dường như cũng không có hồi kết để dọn rác ở các con sông ô nhiễm nhất thế giới. Nhóm tình nguyện viên gọi mình là các chiến binh của dòng sông. Họ đã làm việc suốt một thập kỷ với mục đích duy nhất là dọn bớt rác dưới nước và xung quanh hai bờ sông Pasig ở thủ đô Manila, Philippines. Dexter Opiana, người đã tham gia tình nguyện được 6 năm, cho biết nhóm của họ vớt khoảng 80 đến 100 bao rác mỗi ngày. Rác thường chất chồng nhiều hơn vào mùa mưa. Có ngày, nhóm tình nguyện còn vớt được 1.000 bao rác. Nhóm tình nguyện này có khoảng 100 thành viên. Hiện họ đã nhận được khoản thu nhập cơ bản do chính quyền địa phương cung cấp. Từng là con sông biểu tượng của Philippines, thế nhưng hiện giờ con sông Pasig, đoạn chảy qua thủ đô dài khoảng 27 km, đã ngập ngụa rác suốt hàng chục năm. Các đời sống thủy sinh bị tuyệt diệt và giới khoa học đánh giá dòng sông này đã chết. Riêng con sông Pasig đã chiếm đến hơn 6,4% lượng rác thải trên đại dương của thế giới và là con sông ô nhiễm nhất về rác thải nhựa trên toàn cầu, theo đánh giá của Hiệp hội Khoa học Tiên tiến Hoa Kỳ. Chính phủ Mỹ sau hàng chục năm phủ nhận sự tồn tại của các vật thể bay không xác định UFO, gần đây cho biết đang nỗ lực điều tra về vụ việc, dựa trên các hình ảnh và đoạn phim được nhiều phi công quân sự Mỹ ghi lại. Trong đó, nổi bật nhất là các thước phim của Alex Dietrich, nữ phi công tiêm kích đã rời quân ngũ. Cô từng chứng kiến một UFO trong đợt bay huấn luyện vào năm 2004, ghi lại hình ảnh này. Sau đó, nó đã trở thành clip UFO TikTok nổi tiếng. Cô Alex cũng đã trở thành nhân vật được truyền thông chú ý, mặc dù đây là sự nổi tiếng bất đắc dĩ. Vâng, tôi hy vọng mình sẽ không gắn với việc phát hiện UFO TikTok suốt quãng đời còn lại. Tôi không mong muốn điều như vậy.
Trích lời cựu phi công kiêm bà mẹ ba con cho biết. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng của FBNC phát sóng vào lúc 15 giờ hàng ngày. Xin mời quý vị đón xem.